Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan chỉ còn lại một lá khi cây đã bị vàng lá và đã bị thối ngọn, với một cách làm đơn giản và rất dễ. Các bạn hãy cắt ngang đây. Sau đó hãy sử dụng bột quế. Bột quế sẽ có tính kháng khuẩn và khử trùng. Hãy bôi vào đây. Và nó sẽ giúp cho phần này được khô lại một cách tự nhiên. Khi các bạn chăm sóc lại thì những cây hoa lan này sẽ được hồi sinh thành những cây nhỏ giống như cây này. Và cách làm này mình đã có chia sẻ trên kênh. Với những cây hoa lan khi đã bị thối phần ngọn như thế này, chúng ta sẽ gỡ bỏ. Và những chiếc lá đã bị thối này, các bạn hãy gỡ ra. Và hãy làm sạch những phần này của cây. Sau đó các bạn sẽ rửa cho thật sạch chiếc lá này. Và chúng ta sẽ lau lại cho thật khô. Khi hoa lan đã được làm sạch thì quá trình trao đổi chất cũng sẽ dễ dàng và giúp cho cây được hồi sinh nhanh. Với những chiếc lá còn khỏe mạnh và phần gốc vẫn còn xanh tốt như thế này thì hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh và khỏe mạnh. Các bạn hãy sử dụng một tép tỏi duy nhất. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng, giúp cho hoa lan được hồi sinh nhanh. Và hãy cắt cho thật nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lò. Cho vào 500 ml nước. Các bạn sẽ để sau 1 giờ để các chất dinh dưỡng được hòa tan vào nước. Và sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và chúng ta hãy sử dụng những miếng bông mềm. Các bạn sẽ lau lại cho chiếc lá này. Và tỏi sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan chỉ còn lại một lá được kháng khuẩn, khử trùng.
Và đối với những cây hoa lan như thế này, các bạn cần phải kiên nhẫn, vì cây có sức sống sẽ kém hơn so với những cây khỏe mạnh. Và chúng ta làm sạch thì sẽ góp phần giúp cho cây được hồi sinh nhanh hơn. Sau đó các bạn sẽ cho nước này vào đây. Và các bạn sẽ để phần gốc vào trong nước này trong 30 phút. Sau 30 phút, các bạn lấy ra và lau khô lại. Chúng ta sẽ dùng bột quế bôi vào phần này. Sau đó các bạn sẽ để ngược cây ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc của cây đã được khô lại như thế này, chúng ta sẽ rất yên tâm để hồi sinh cây hoa lan. Các bạn hãy sử dụng mút cắm hoa. Sau đó các bạn sẽ đặt vào ly nhựa như thế này. Và chúng ta sẽ đặt chiếc lá hoa lan vào đây. Sau đó các bạn sử dụng nước và hãy cho vào đây. Và các bạn chỉ cho bao nhiêu đây nước. Khi nước ít, hãy bổ sung thêm. Và chúng ta sẽ đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Phần này sẽ luôn giúp cho gốc cây giữ ẩm. Hãy sử dụng những nắp nhựa như thế này, dọc khoét một lỗ ở đây. Sau đó các bạn sẽ đậy lại để giúp ngăn côn trùng và giữ ẩm. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Cây nhỏ đã được phát triển. Với những cây hoa lan, khi phần ngọn đã bị mất và không còn thì cây nhỏ sẽ được hồi sinh. Vì dinh dưỡng tập trung để giúp cho phần ngọn này sẽ được phát triển tốt hơn, nên cây sẽ ưu tiên phát triển vì những cây nhỏ. Một cách rất tuyệt vời để các bạn có thể dễ dàng giúp cho những chiếc lá hoa lan được phát triển nhanh hơn. Sẽ tiếp tục đặt vào đây. Và các bạn sẽ đậy lại. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phục hồi rễ và cây nhỏ đã được lớn nhanh hơn.
một phương pháp rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh và khỏe mạnh. Mình luôn có tạo nhiều phụ đề bằng những ngôn ngữ khác nhau. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những ngôn ngữ nào phù hợp nhất. Rễ đã phát triển rất khỏe mạnh với cách làm này. Phương pháp rất tuyệt vời để các bạn dễ dàng hồi sinh và giúp cho những cây hoa lan nhỏ như thế này phát triển được nhanh hơn từ những cây hoa lan chỉ còn lại một lá duy nhất. Bây giờ các bạn có thể yên tâm để trồng lại, giúp cây sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Và mình sẽ trồng lại cây với vỏ thông. Chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan mà ai cũng làm được dễ dàng. Khi hoa lan đã bị thối và điểm sinh trưởng đã bị hư, nếu các bạn có những cây hoa lan như thế này thì chúng ta đừng vội bỏ đi. Những chiếc lá này chứa đựng rất nhiều nấm và vi khuẩn. Rễ đã bị hư và đã bị khô. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và phần này đã bị hư hoàn toàn nên chúng ta không sử dụng được. Sau đó các bạn sẽ cắt bỏ phần ngọn này. Và chúng ta cần phải làm sạch những phần này của cây. Các bạn sẽ kiểm tra để cắt bỏ những rễ bị hư và những rễ bị thối như thế này. Và những rễ còn tốt như thế này thì chúng ta sẽ phục hồi lại cây rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng 5 thìa gạo. Gạo có chứa rất nhiều dưỡng chất và nhiều vitamin B, giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn cần sử dụng 2 tép tỏi nhỏ.
Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho cây ra rễ được rất nhanh. Chúng ta sẽ làm nát ra. Sau đó các bạn sẽ lấy nước vo gạo này. Nó sẽ rất tốt cho những cây hoa lan được phát triển và phục hồi nhanh. Sau đó các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào đây và hãy cho nước gạo này vào. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc hoa lan này được hồi sinh rất nhanh. Sau 25 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và những gốc hoa lan còn xanh và tốt như thế này, cây sẽ được phục hồi rất nhanh. Chúng ta sẽ lau lại cho thật khô. Sau đó các bạn hãy sử dụng một tép tỏi. Và các bạn hãy bôi vào những phần này để giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng. Vì những phần cắt của rễ này, khi các bạn bôi vào, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ trồng lại cây với vỏ thông khô. Sau đó hãy cho thêm một ít rêu khô vào đây. Và các bạn không tưới nước cho cây trong 3 ngày. Sau 3 ngày, hãy cho nước vào. Và cách làm này để giúp cho chất trồng và những chiếc rễ được giữ ẩm. Và hãy để như thế này trong 15 phút. Sau 15 phút, các bạn lấy ra. Và trong những ngày bình thường, chúng ta chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi có ánh sáng, thoáng mát, thì gốc hoa lan này sẽ được hồi sinh.
Dùng những ly nhựa như thế này đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Đây là kết quả sau 27 ngày tiếp theo. Cây hoa lan nhỏ đã được hồi sinh. Cây đã phát triển rất xanh tốt và khỏe mạnh. Với cách làm đơn giản này, hoa lan nhỏ của các bạn sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Rễ cũng đã phát triển được rất nhanh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ. Với phương pháp này, chúng ta rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh và phát triển được tốt hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời khi các bạn chỉ dùng gạo để giúp cho hoa lan được phục hồi. Và giai đoạn này, dùng nước với phun sương giữ ẩm như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được lớn nhanh và rất dễ dàng. Và đây là thời gian sau 2 tháng tiếp theo. Cây hoa lan đã được phát triển. Với phương pháp đơn giản này, các bạn rất dễ giúp cho những cây hoa lan được phát triển nhanh hơn. Cây đã phát triển rất xanh tốt, rất khỏe mạnh. Rễ đã phát triển được rất tốt. Với những phương pháp khác nhau, đòi hỏi các bạn phải có sự kiên nhẫn. Và chúng ta cần phải kiên trì thì những cây hoa lan như thế này sẽ được phục hồi và phát triển rất tốt. Giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại nữa, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây làm quen và phát triển tốt hơn. Một phương pháp tuyệt vời cho hoa lan được phát triển và phục hồi nhanh hơn. Hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp cho những chiếc rễ được giữ ẩm. Và với gạo sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển được rễ rất tốt và khỏe mạnh. Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng đều mong muốn hoa lan luôn có được nhiều hoa, cây luôn xanh tốt, lá khỏe mạnh, rễ phát triển. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới để những cành hoa được hồi sinh. Những cành hoa mới được mọc, phát triển được rất nhanh. Cách làm đơn giản này, những cây hoa lan sẽ phát triển, có rất nhiều nụ hoa. Những nụ hoa mọc trên cùng một cành, hoa luôn tươi đẹp và rực rỡ, giữ trên cành và luôn nở rộ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng 5 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn, có tính khử trùng và giúp cho hoa lan ra rễ có được nhiều hoa. Sau đó các bạn hãy cắt nhỏ ra.
Và hãy cho tất cả tỏi này vào lò. Các bạn sử dụng thêm mật ong. Mật ong sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn phát triển. Và những cây hoa lan héo sẽ được hồi sinh và phục hồi rất nhanh. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Sau đó các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan có thể phát triển được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn, thì trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước. Và cách làm này rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho rễ và cây trao đổi chất. Hoa lan được chăm sóc theo cách này sẽ luôn xanh tốt, lá khỏe mạnh, luôn cứng cáp. Các bạn sẽ để trong 25 phút. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu ớt có được rễ khỏe mạnh hơn. Khi các bạn làm cách này thì phân bón rất dễ dàng hấp thụ. Nó sẽ giúp cho lá to và rất khỏe. Cây sẽ rất xanh tốt, có những chiếc rễ khỏe mạnh hơn. Và với những cây hoa lan yếu thì nó vẫn có được những chiếc rễ khỏe và giúp cho những cành hoa được hồi sinh. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và đây là cách để loại bỏ các phân bón cũ, sẽ giúp làm sạch rễ của cây và chất trồng, tạo điều kiện cho phân bón mới được hấp thụ nhanh hơn. Đây là nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển được, do chất trồng rất bẩn. Phân bón cũ đã làm cho nước đổi màu. Và đây là nguyên nhân hoa lan không có hoa. Sau khi nước này đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn.
Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm như thế này. Và chúng ta hãy làm sạch những chiếc lá. Tỏi rất tốt để các bạn chăm sóc những cây hoa lan tại nhà. Nó sẽ loại bỏ nấm, côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ, giúp cho những chiếc lá luôn được sạch, xanh và khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần để bảo vệ những chiếc lá hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là chất hữu cơ an toàn và rất bền vững. Hãy nhớ lau dưới mặt lá này, vì các loại côn trùng thường hay ẩn nấp. Vì có chứa mật ong nên những chiếc lá này phát triển rất xanh. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá non rất nhanh phát triển. Các bạn làm điều này trên những cây hoa lan yếu ớt và kém phát triển thì lá sẽ dần được xanh trở lại rất nhanh. Ưu điểm của dinh dưỡng này là những chiếc lá vàng hoặc bị héo sẽ xanh tốt trở lại rất mau. Luôn có rất nhiều cách để các bạn giúp cho hoa lan sạch lá, nhưng đây là cách rất hiệu quả. Lá rất khỏe. Và cách thứ hai, các bạn hãy phun sương nó cho cây. Và các bạn hãy làm điều này mỗi tuần một lần vào buổi sáng. Và hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, những chiếc lá sẽ trở nên xanh tốt hơn. Côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Nó giúp cây phát triển được rất tốt. Và đến chiều, lá sẽ luôn khô lại. Cây sẽ rất bền vững. Những cây hoa lan yếu ớt sẽ luôn có rễ khỏe mạnh hơn. Cây rất xanh tốt. Và những chiếc rễ phát triển rất nhanh. Các bạn không được phun vào ban đêm, vì nhiệt độ xuống thấp sẽ tạo điều kiện cho nấm và vi khuẩn phát triển rất nhanh. Các bạn cho thêm vào 500 ml nước.
Và cách thứ ba, các bạn hãy tưới nước này vào gốc của cây như thế này. Và nên áp dụng 2 tuần một lần. Nó sẽ bảo vệ, giúp cho rễ phát triển nhanh, rễ sẽ không bị thối. Và hãy để trong 30 phút. Các bạn có thể xen kẽ với các loại phân bón hữu cơ khác để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Phân bón hữu cơ giúp cho cây luôn bền vững theo thời gian. Khi sử dụng cách làm này, các bạn cần phải kiên trì. Vì với hoa lan, sức phát triển của mỗi cây đều không giống nhau. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra và hãy luôn đặt ở những nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây quang hợp được tốt hơn. Lá sẽ thẳng và rất khỏe. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng với loại phân bón này. Nó sẽ giúp cho cây trao đổi chất được dễ dàng hơn. Rễ phát triển tốt. Và những cành hoa phát triển rất nhanh. Và hoa lan có lá rất xanh. Cây có được rễ khỏe mạnh. Và những cây rất yếu sẽ luôn được hồi sinh. Một loại phân bón tuyệt vời mà các bạn rất dễ tìm tại nhà. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh mình cũng đã có thêm phụ đề. Nó sẽ giúp cho cây có được những chiếc lá rất to, lá rất khỏe. Và từ những cách làm đơn giản này sẽ giúp cho hoa nở nhiều hơn. Hoa sẽ rất to và nở rộ quanh năm. Một loại phân bón rất tốt cho những cây hoa lan có nhiều hoa. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.